Xin chào các bạn. Mùa World Cup sôi động 2022 đã qua đi, dư âm chiến thắng của Messi và các đồng đội đội tuyển Argentina sau 36 năm chờ đợi chắc hẳn vẫn còn trong tâm trí của mọi người. Tuy nhiên, tình cảnh kinh tế xã hội của Argentina lại không tươi đẹp được như bóng đá, thậm chí còn có phần đau thương. Nào cùng mình tìm hiểu Argentina cho tàn rực rỡ, bi kịch của công nghiệp hóa thất bại. Mình tạm thời lấy mốc năm 1945, mốc thời gian đánh dấu 77 năm từ cuộc sống viễn cảnh thiên đường như mơ hóa cho tàn của Argentina. Đầu tiên thì trước năm 1945, tại sao Argentina lại xuất hiện? Vì lúc đó châu Âu xuất hiện một thiên tài quân sự là Napoleon, tay đấm Tây Ban Nha, chân đạp Bồ Đào Nha. Rất nhiều thuộc địa của Tây Bồ tại Nam Mỹ không có người quản và phong trào độc lập Mỹ Latin nổi lên. Xứ La Plata cũng tranh thủ tuyên bố độc lập. Thì năm 1816 Argentina chính thức ra đời. Sau khi độc lập thì Argentina mở rộng bờ cõi, Paraguay đông chặn Brazil, Tây đỡ Chile, Nam thì đánh người da đỏ Mapuche. Đến năm 1881 thì Argentina nuốt được Palmas và Patagonia. Năm 1884 những người Anh điên cuối cùng cũng phải đầu hàng Argentina, sau đó thì biến mất trong sông dài của lịch sử. Lúc này Đông Bắc Tây thì đều đã ổn định, còn nếu mà Nam tiến thì sẽ đến Bắc Cực. Thế là người Argentina dừng chân mở rộng bờ cõi, bắt đầu chuyển sang thời kỳ kiến thiết đất nước và đế quốc Anh xuất hiện, trở thành quý nhân đưa Argentina thành một trong những đất nước giàu có nhất thế giới. Argentina được thiên nhiên ưu đãi, có đại thảo nguyên Palmas. Argentina có tài nguyên nông nghiệp trù phú, có thể sản xuất thịt bò, thịt dê, lương thực chất lượng cao, nhưng cũng phải có thị trường tiêu thụ. Hơn nữa logistics cũng là một vấn đề lớn, bởi vì nông sản cần đường sắt thì mới tiện đường vận chuyển ra biển. Có đường sắt cũng quản lý đất nước dễ dàng hơn. Với sự trợ giúp của người Anh thì Argentina đã xây dựng một mạng lưới đường sắt mà đến bây giờ chúng ta vẫn phải trầm trồ, thán phục và ngưỡng mộ. Năm 1910, Buenos Aires, thủ đô của Argentina, được gọi là Paris của Nam Mỹ. Ở châu Âu thời đó, khi nói về một người giàu, họ thường ví von là giàu như một người Argentina. Năm 1914 thì thu nhập bình quân đầu người của Argentina ngang Hà Lan, cao hơn Tây Ban Nha và là nước xuất khẩu lông cừu lớn thứ hai trên thế giới và là nước sản xuất chăn nuôi lớn thứ ba toàn cầu. Tại châu Mỹ, mức độ phồn hoa của Buenos Aires chỉ kém duy nhất New York, Mỹ. Năm 1945 thì thu nhập bình quân đầu người của Argentina gấp 3 Brazil, gấp 2 Mexico và ngang ngửa Canada và Na Uy. Tiếp đó là giai đoạn sau năm 1945. Sau khi chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc thì các nước châu Âu bị chiến tranh tàn phá, tới tấp rút vốn khỏi Nam Mỹ. Nông sản của Argentina không có người mua, dân số lại tăng lên rất nhiều do tình trạng nhập cư ồ ạt. Không những không bán được nông sản mà đa số tàu thuyền cũng đã chuyển qua kênh đào Panama, không còn qua eo biển Magellan, khiến cho dịch vụ kho bãi hậu cần cảng biển cũng thất thu nghiêm trọng. Argentina biết rõ không thể cứ sống dựa mãi vào nông nghiệp, nhất định phải công nghiệp hóa đất nước, nhưng vấn đề là Argentina công nghiệp hóa thất bại. Năm 1946, thủ lĩnh công đảng Juan Perón trúng cử tổng thống cùng với vợ là Evita, đưa ra chủ nghĩa Perón, ảnh hưởng đến toàn bộ lịch sử của Argentina sau này. Về đường lối chính trị của ông thì cơ bản là chủ quyền chính trị, độc lập kinh tế, chính nghĩa xã hội. Ông tịch thu đầu tư của các công ty Âu Mỹ, thu hồi đường sách của Anh, Pháp, quốc hữu hóa những tài sản này, không chọn bên trong chiến tranh lạnh, cố gắng phát triển công nghiệp trong nước, xây nhà ở, nhà trường, bệnh viện, viện dưỡng lão cho người nghèo. Tịch thu tài sản đầu tư nước ngoài đủ để cung cấp cho người dân trong bao lâu? Tịch thu tài sản đầu tư nước ngoài đủ để cung cấp cho người dân trong bao lâu? Vấn đề ở đây là phải làm cho kinh tế phát triển bền vững, làm cho người nghèo có việc làm chất lượng cao. Nhưng cánh tả Nam Mỹ không thể kiên nhẫn chờ lâu như vậy. Thôi thì cứ quốc hữu hóa tài sản của nước ngoài, chia nhau rồi tính tiếp. Hậu quả là doanh nghiệp nước ngoài chạy sạch, rất nhiều đơn hàng, nhiều ngân hàng đóng cửa, sản lượng nông nghiệp suy giảm, giá thực phẩm, dầu mỏ, khí đốt bắt đầu tăng cao. Đến năm 1952, lạm phát tăng đến 30%. Cũng trong năm 1952 thì phu nhân của Perón là Evita qua đời vì ung thư khi mới 33 tuổi. Mặc dù Evita không biết làm kinh tế nhưng bà thật sự yêu người dân Argentina. Trước khi chết, bà từng nói: "Nếu tôi chết vì Argentina, xin hãy nhớ Argentina, đừng khóc vì tôi." Năm 1978, câu chuyện này được viết thành một bài hát trong vở kịch, nhạc kịch Evita. Đến năm 1996 thì phim Phu nhân Perón giành giải Oscar. Từ đó bài hát Don't Cry For Me Argentina lan truyền khắp thế giới. Sau đó mỗi lần đội tuyển bóng đá Argentina thua trận, giai điệu bài hát này lại vang lên. Và bởi vì làm kinh tế kém thì năm 1955 Perón bị quân đội lật đổ, phải sang Uruguay lưu vong. Nhưng chính quyền quân sự lên thay còn làm kinh tế kém hơn, khiến kinh tế Argentina đình trệ, tỷ lệ thất nghiệp, lạm phát ngày càng nghiêm trọng. Sau gần 20 năm sống ngày càng kham khổ, nhân dân Argentina đột nhiên nhớ đến Perón. Năm 1973 liền mời Perón về làm tổng thống. Lần này Perón đã khá hơn trước, giúp kinh tế Argentina bắt đầu khởi sắc, khống chế tỷ lệ nợ công từ siêu cao xuống còn 156%. Nhưng lúc này Perón đã 80 tuổi, không được bao lâu thì đã chết vì bệnh tim. Thế là chính quyền quân sự lại tiếp quản quyền lực. Từ năm 1976 đến năm 1982, tỷ lệ lạm phát của Argentina lên đến 600%, khoảng 20.000 người chết trong tay chính quyền quân sự. Bất kể là nội trợ, học sinh hay nhân viên văn phòng, chỉ cần dám chỉ trích chính quyền quân sự là sẽ
sẽ lập tức bị đưa lên máy bay trực thăng bay ra vịnh Buenos Aires, thả từ trên trực thăng xuống biển. Tiếp đó là nổ ra chiến tranh lạnh, tiếp đó là nổ ra chiến tranh giành đảo Malvinas giữa Anh và Argentina. Từ sau chiến tranh thế giới thứ hai đến cuối những năm 90, Argentina đã bỏ lỡ vỏn vẹn 50 năm phát triển, mất cơ hội chuyển hình thành nước công nghiệp, không có ngành nghề nào kiếm được nhiều tiền, bình thường chỉ có thể dựa vào tiền bán nông sản và vay nợ nước ngoài duy trì cuộc sống, khiến nền kinh tế Argentina ngày càng suy yếu, nợ nần ngày càng cao. Argentina chưa bao giờ rơi vào bẫy thu nhập trung bình như phương Tây vẫn thường nói, mà chỉ là không thể chuyển hình từ một nước nông nghiệp trở thành một nước công nghiệp. Nói cách khác, Argentina là một công ty thực phẩm đội lốt quốc gia. Kinh tế quay cuồng trong vòng tuần hoàn ác tính. Argentina ngày càng phụ thuộc vào quỹ tiền tệ thế giới IMF để vay được tiền. Mấy chục năm nay, Argentina làm việc gì cũng phải tuân theo chỉ thị của IMF, mà lãi mẹ vẫn đẻ lãi con, nợ vẫn ngày càng lớn. Những năm 1970, nợ quốc gia của Argentina mới có 25 tỷ đô, thì đến năm 2000 đã lên tới 120 tỷ. Phải bán sạch toàn bộ các công ty nhà nước mới thu về được 30 tỷ để trả nợ, nhưng vẫn còn 95 tỷ đáo hạn không có khả năng trả nợ. Đến cuối năm 2022, tức là bây giờ, Argentina ôm đống nợ lên đến 270 tỷ đô, chiếm 55% GDP cả nước. Cả nước có khoảng 17 triệu người khó khăn, 3,3 triệu người nghèo đói và hơn 50% gia đình thu nhập tháng không đến 80.000 peso, tức khoảng 10 triệu Việt Nam đồng. Và nên nhớ đây là thu nhập một tháng của một gia đình. Argentina đã từng có một khởi đầu như mơ, nhưng lại bỏ lỡ thời gian vàng để công nghiệp hóa đất nước. Ban đầu cánh tả lên cái thẩm quyền còn chưa bắt đầu kiếm được tiền đã vội vàng xua đuổi vốn nước ngoài, quốc hữu hóa chia cho người nghèo. Sau đó chính quyền quân sự tiếp tục phá đất nước tanh bành, đất nước rơi vào vòng kiềm tỏa của IMF, nền kinh tế đã rơi vào vòng tuần hoàn ác tính. Bất cứ ai lên nắm quyền cũng không thể thay đổi, trừ khi cả nước đồng lòng thắt lưng buộc bụng, nếm mật nằm gai, kham khổ phấn đấu 30 năm. Nhưng đối với người Argentina vốn tính lãng mạn, cảm tính, nhiệt tình, quyến rũ thì 3 năm đã là quá dài, chứ đừng nói kham khổ đến 30 năm. Thế nên lúc này họ cần chức vô địch World Cup đến vậy. Khi Messi và đồng đội về đến Buenos Aires, đã có 5 triệu người đổ ra đường chào đón. Họ cháy hết mình để chúc mừng cho ước mơ 36 năm thành sự thật, và cũng để quên đi những bất lực và bi ai trong cuộc sống hiện thực thường ngày. Câu chuyện của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe.